con viết bài thơ khóc bác khi mới 2 năm tuổi đời. Nay lại viết bài thơ nhớ bác, con đã ở tuổi 70. Ngày ấy trên đất Việt mình biết bao người già hơn Hồ Chí Minh vẫn gọi người là bác, biết bao người thọ hơn Hồ Chí Minh vẫn gọi người là cha già dân tộc. Con đã xem, đã học rất nhiều sử sách của thế giới bao la, còn đã nghe rất nhiều bài hát lời ca, nhưng chưa thấy vị lãnh tụ nào như bác. Trong cuộc đời người đã phải mặc 2 triệu bộ áo quần rách nát, đã chết 2 triệu lần trong nạn đói năm 45 khi con mới sinh ra, nên vẫn gửi sữa cho trẻ thơ, gửi lụa cho cụ già, và cứ 3 ngày lại nhịn một bữa dành gạo cho những người dân đói khổ. Người đã khóc khi nói về bao người con yêu tú chết oan trong cải cách ruộng đất sửa sai, và người đã rỡ nụ cười, rộng cánh tay phát kẹo ôm hôn trẻ thơ. Trong lòng trung thu ngày Tết, đôi tay ấy đã bao lần phúc đất, làm mưa tưới cây, tắt nước cờ dai, sống lại bao đồng ruộng sông dài. Bàn tay ấy đã vung que nhạc trường cho dân hát kết đoàn đi tới tương lai. Ôi đã có rất nhiều trang thơ bài hát về người của rất nhiều nghệ sĩ chuyên và không chuyên trong ngoài nước. Bài nào cũng hay, bản dân cũng hát, cùng hát. Trên thế giới này còn nơi nào có được cuộc đời một con người trong sáng như sao băng hấp hối rồi người vẫn chối trang. Đem tất cả tiền cười của bác tôi, của tôi mua nước ngọt cho bộ đội phòng không giải khát. Ôi nước ngọt tựa dòng thơ bác gửi chúc Tết suốt giờ chuyển giao. Uống nước bác cho năm nào, lòng con mắt rượi nghẹn ngào lệ rơi. Tài sản bác dành cả đời cho con tất cả thành thơi bác về. Một lãnh tụ khi ra đi, ngoài rạng rỡ giang sang, bác chẳng giữ lại gì, nhưng cuối cùng vẫn để lại chút gì, một tài sản lớn lao, diệu kỳ, là muôn vàn tình thân yêu cho toàn đảng, toàn dân và các cháu thanh thiếu nhi bộ đội mùng 2 tháng 9 năm 45, năm nạn đói. Bác khai sinh nước Việt Nam, và 24 năm sau
cũng mùng 2 tháng 9, trong mưa tuôn, cả nước Việt Nam lại tiễn đưa bác về với Lenin Engel Esmas Kesmas. Ôi lịch sử linh thiêng, đường mình trùng lập 4.000 năm hãy về đây chứng kiến phút giờ phút giây này để 4 năm sau cũng mùng 2 tháng 9 năm nay con lại viết bài thơ nhớ bác.